Có một đệ tử hỏi Đức Phật thế này: Ngài có đầy đủ thần thông và từ bi, vì sao vẫn còn nhiều người chịu khổ vậy? Đức Phật đáp rằng: Tuy ta có sức thần thông rất lớn, nhưng vẫn có 4 điều ta không thể làm được. Đó là: 1. Nhân quả không thể thay đổi, ai gieo nhân nào thì tự nhận lấy quả ấy, người khác không thể nhận thay được. 2. Trí tuệ không thể cho được, bất kỳ ai muốn có trí tuệ thì tự bản thân mình phải tu học mà có. 3. Diệu pháp không thể diễn tả được, bản thể chân thật của vũ trụ nếu dùng ngôn ngữ không thể cắt nghĩa mà hiểu được. Muốn hiểu được, chỉ có thể dựa vào thực hành mà thôi. 4. Không có duyên thì không thể độ, người không có duyên thì họ không bao giờ nghe những lời mà ta chia sẻ. Mưa trời tuy lớn, cây không rễ khó mà thấm nước. Phật môn tuy rộng mở nhưng khó độ người vô duyên.